Người ta thêm es vào. Vậy là đây là bị buộc tội cho cái việc là chơi nghịch công tắc điện, đúng không? Accuse somebody of playing with switches. Đó. Tiếp theo, muffle sound. Muffle sound. Đúng rồi, muffle sound là unclear voice, chính xác, unclear. Muffle, khi mà bỏ chữ D ra, nó là động từ, nó có nghĩa là bóp méo cái tiếng, một cái tiếng mà bị bóp méo thì là em sẽ muffle cái tiếng đó, hiểu không? Ví dụ tiếng của chị như này, nhưng mà khi mà chị cho vào những cái máy đổi giọng thì mấy máy đổi giọng đó, cái voice moderator đó sẽ làm sao? Muffle my voice, tức là biến đổi giọng chị. Vậy thì muffled sound ở đây nghĩa là những cái tiếng bị bóp nghẹt. Những tiếng là hello các em thì bây giờ muffled sound nó sẽ là đấy là cái tiếng muffled sound là như thế đấy. Các em hiểu ý chị không? Bây giờ chị nói các em bình thường hello các em, nhưng mà cái tiếng muffled sound nó sẽ là đấy, cái tiếng muffled sound là nó giống kiểu thế. Alright, you see what I mean? Great, được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sang trang tiếp theo nhé. Ủa, các em đã phát âm cái từ này chưa? Muffled sound. Muffled sound. Exactly. Okay, link. Muffled sound. Perfect. Okay, let's move on to the next column of the board. Cái trang giữa nha. Ổn ghê á. Hàng xóm ổn quá. Nào. Từ này. Rooms. Nhìn thì có vẻ đọc là grand đúng không? Nhưng không, các em phải đọc là groans. Exactly, groans. Groans là cái tiếng gầm gừ gào thét đấy. Tiếng gầm gừ gào thét đấy. Tiếng gầm gừ. Nào, cái từ này á, nó vừa là verb vừa là noun đó các em. Thêm s là số nhiều thôi. Thêm s là số nhiều thôi. Groans, alright. Tiếp theo, basement. Basement. Yes. Basement là gì nhỉ? Chính xác, tầng hầm. Hiểu đúng ý chị dạy bằng tiếng Anh không các em? Chị có yeah. Great. Take a dip in the new pool. Take a dip là sao? Là nhảy xuống bơi đó. Nhảy xuống bơi là take a dip. Là nhảy xuống bơi. In a new pool là ở trong hồ bơi mới, vậy nhảy xuống. Nhảy xuống hồ bơi. Bơi trong hồ bơi đúng không? Nhảy xuống hồ bơi mới. Nhảy xuống hồ bơi mới. Rồi, take a dip tức là bây giờ, ê, hãy đi bơi thôi. Thì thay vì là hey, let's go swimming thì người ta sẽ nói là sao? Oh, let's take a dip. Let's take a dip, tức là hãy bơi thôi đấy. Take a dip là có nghĩa là hãy bơi thôi. Lại cho cách người bản xứ dùng nó không có giống như cách mình tưởng tượng mà mình học đâu. Đó, alright. Rồi, tiếp theo các em nhé, stay at the edge by her mother. Stay at the edge by her mother. Whose turn is that? Stay at the edge. Edge ở đây là rìa, ở cái rìa. By ở đây là không phải là bởi, by ở đây là gần. By ở đây có nghĩa là gần. Vậy là sao? Đứng ở rìa hồ bơi gần mẹ cô ấy là stay at the edge by her mother. Rõ ràng cái câu này từ nào mình cũng hiểu, nhưng nếu không hiểu cái nghĩa của những cái từ by này hoặc là edge trong ngữ cảnh này thì sẽ rất khó hiểu. Yes? Stay at the edge by her mother. Alright, you see what I mean? Thank you, moderator. Yes? Stay at the edge by her mother là sao?
phần nào mà nói tục chửi thề hay là nói năng vớ va vớ vẩn, em block không cần hỏi ý chị nhá, block ngay lập tức, cho ngay ra chuồng gà cho chị, để ở nơi này cho nó trong sạch, để cho tất cả các bạn cùng học chung với nhau nha. Còn những cái thành phần nào mà ba bữa ấy, thất học ấy, mà ăn nói mà mất đét ấy, thì em không cần hỏi chị, em đọc cái comment nào em ghét em block luôn, chị cho em toàn quyền, không cần hỏi ý ai cả, em thích ghét ai em block. Okay, let's go back to the lesson. Fantastic. Alright, so splash. Splash này will a verb, will a noun. Okay, will a verb, will a noun. Rồi khi mà các em splash water tức là các em té nước, splash. Splash, sò nặng nha. Again please, splash. Splash. Exactly, splash. Rồi. Nếu mà các em make a splash, tức là mình cũng té nước luôn, khi mà nó là danh từ đấy, té nước. Splash. Alright? Fantastic. Tiếp theo, pull her out to safety. Pull her out to safety. Pull her out to safety là sao? Pull her out to safety là pull her là kéo cô ấy ra, to safety là kéo cô ấy ra khỏi nguy hiểm. Vậy là safety ở đây là an toàn, sự an toàn đúng không? Kéo cô ấy tới với sự an toàn thì là kéo cô ấy ra khỏi tầm nguy hiểm đúng không? Đó. Rồi. Unexplainable là sao? Unexplainable. It's hard to understand. Yes, hard to understand. Đúng rồi, không thể giải thích được. Không thể giải thích được, yes. Hard to understand. I'm so sorry. Unexplainable. Can you pronounce that word, please? Phát âm đi các em. Unexplainable. Unexplainable. Yeah, unexplainable. Unexplainable. Exactly. Now, investigate. That is điều tra. Okay? If you investigate something, basically you examine a murder case. I wonder whether or not I should say such a word in here. Okay, so if you investigate something, basically you try to study or examine something thoroughly in order to find out the result or the consequence or the outcome of it. What truly behind something? You see what I mean? Great. So investigate, điều tra, investigate. Tiếp theo, antique. Cái chữ này lạ vậy, phải đọc là K đấy, phát âm là K nhé. Chữ que này phát âm là K. Antique. Antique. Yes. Antique. Yes, antique là đồ cổ, đúng không? Antique. Rồi, tiếp theo, electric chair. Electric chair. Ghế điện à? Ghế điện là để làm gì? Thương xong đọc em. Electric chair. Electric chair. Very good job. Ghế điện là chi? Ghế điện là để tra tấn. Tức là ngày xưa người ta sẽ cho tội nhân, không phải tội nhân nữa mà là những cái người chống đối đấy, người ta bắt vào tù đúng không? Sau người ta cho ngồi vào ghế điện và sau đó người ta sẽ cho cái dòng điện chạy vào trong người, là một cách để tra tấn, để lấy được câu trả lời đấy. Vậy là electric chair. Bị đi rồi sao trả lời thì sao em? Thấy là bị nó vô người bị đi rồi sao mà trả lời? Không em, bị đau đớn thì phải trả lời, tức là đầu óc vẫn tỉnh táo đấy. Đầu óc vẫn tỉnh táo nhá, nhưng mà cơ thể sẽ bị đau. Yes. Cực kỳ đau đớn luôn. Nha, có người bị thôi mà chị sợ chị mất công nói ở đây các em khủng hoảng nữa. Anyway, never mind. Tiếp tục. So when you sit on an electric chair, it's like a torture tool. It's like a tool to torture victims or criminals or prisoners in the past. Alright, so in the past, they use this and they are going to force a person to sit on that electric chair. After that, they send an electric current. Electric current là một dòng điện. They send an electric current
to the person, to force the person, to make the person feel the physical pain, extreme physical pain, in order for that person to answer a question or give them like the most desirable question for the answer. You see what I mean? Yes. Yes. So that is like electric chair. As it turned out. As it turned out. As it turned out. Phải nói âm lên nhá. As it nào. As it turned out. As it turned out. Yeah, as it turned out là hóa ra là. As it turned out. As it turned out. Great. Very good job. As it turned out. Very good job. Okay, next page. Torture site. Torture site. Okay, a torture site is like a place where they send prisoners or victims or criminals to, get tortured. You see what I mean? Yes. A torture site is like a place where they send prisoners or criminals or victims there to get tortured. So, torture site. Torture site. Yes, cái nơi để người ta tra tấn đấy. Nơi tra tấn ngày xưa đấy. Torture ở đây tra tấn này. Site là cái chỗ, cái địa điểm, cái nơi. Rồi, heal. How about heal? Heal. Là nếu mà vết thương mà heal ấy thì nó lành. Hoặc là nếu mà em heal ai đó thì em sẽ chữa lành cho người đó. Heal. Yes, that's right. Chữa lành. Heal. Yes. How about suffocate? Nó có nghĩa là ngạt thở hoặc là làm cho ngạt thở. Suffocate. Em có thể tự ngạt thở. I suffocated là tôi tự ngạt thở. Hoặc là I feel suffocated là tôi bị ngạt thở. Suffocate. Hoặc là em có thể suffocate cái người nào đó, tức là làm ngạt thở người đó. Alright, được chưa em? Tiếp tục arrest. Arrest là gì? If you arrest a criminal, you capture that criminal and put that person in jail. Bắt giữ đúng không? Đó. Phát âm đi em. Arrest. Very good job. Be in possession of. Đây là một cái cụm từ rất là trang trọng, nó có nghĩa là possession. Possession là sờ nặng, thương năng đọc sờ nhẹ. Possession. Nối âm. Be in possession of. Chưa được, vẫn còn giật. Lại cho chị. Be in possession of. Yes, tức là sở hữu cái gì đó nha, sở hữu. Yes. Chứ không, cái này không có nghĩa là ám hay ép gì cả, không có cái đấy, nó có nghĩa là sở hữu thôi. Và cái nghĩa này thì nó mang cái tính là trang trọng hơn, thường người ta sẽ dùng trong luật này, hoặc là người ta dùng trong những cái buổi giao tiếp rất là trang trọng như là các buổi họp này. In possession of. Perfect. In possession of something là sở hữu cái gì đó, chính xác, sở hữu cái gì đó. Và cái này nó mang tính là trang trọng nhá, nên là các em mà giao tiếp trong thông thường mà dùng nó hơi bị buồn cười một tí. Nhưng mà khi mà mình dùng trong các chủ đề trang trọng như các buổi họp này hoặc là các trên tòa này thì nghe nó hợp lý hơn. Be in possession of something. Alright, you see what I mean? Bây giờ chị sẽ hỏi từ vựng nhá. Bây giờ sau khi mình đã biết hết nghĩa rồi nào. Bây giờ sau khi biết hết nghĩa thì mình sẽ học từ vựng ở trang đầu tiên. Okay, let's get started. A plot of land.
An easy feeling. Every now and then, hopkins accuse somebody of playing with it. Switches. Switch. Từ cuối cùng. Vocal sound. Ok rồi. Rồi ok. Chị hỏi em nhá. Em không nhìn vào list từ vựng. Bây giờ em nhớ gì em trả lời nhá. Ok. Còn đất. Em nói cái từ tiếng Anh, chị nói tiếng Việt, em nói tiếng Anh, chị nói tiếng Anh, em nói tiếng Việt. Còn đất. Realtor, chưa nhớ đúng không? Rồi, công tắc điện. Switches, xì mạnh cho chị, switches, nhớ nó mà phát âm sai. Switches. Buộc tàu. Buộc tàu. Switches. Faster. Đúng rồi, Linh giỏi. Accuse somebody of doing something. Cả hai đứa đều nói luôn nha. Tiếp tục. Tuyệt vọng. Desperate, không có depressed. Desperate. Yes. Rồi, op em. Yeah, rickety. Very good job. Tạm thời. Tạm thời. Temporarily. Một lô đất. Very good job. Thỉnh thoảng. Every now and then. Những điều kỳ lạ. Yeah, all things perfect. Yes, đúng rồi, giỏi quá. Rồi, ngạc nhiên. Nhanh. Taken aback. Taken aback. Là ngạc nhiên. Đu đưa. Đu qua đu lại. Yeah, exactly. Very good job. What else? Cảm giác gọn người, cảm giác ghê người. Yes, an easy feeling. Perfect. Cái tiếng bị bóp méo. Muffle sound. Excellent. Đó, nhớ rồi đó. Rồi, bây giờ Linh em đọc từ đầu đến cuối cho chị. Bảng thứ nhất đi. Ủa Linh đâu rồi? Đọc đi em. Sao vậy? Yes. Không, em chưa đọc cái chữ temporarily rồi. Yes, đúng rồi. Yes. Yes. Every now and then, all things. Accuse somebody of something. Yes. Muffle sound. Perfect. Excellent. Rồi, let's move on to the next column of the board. Mình sẽ ôn lại cái này nhá. Rồi. Các em nhìn thấy rõ chưa? Rồi nhá, rõ chắc nửa bát. Rồi, bây giờ chị sẽ nói từ nào té nước. Té nước. Splash, giỏi. Điều tra. Investigate, xuất sắc. Phải ra là perfect. Yeah, giỏi nha, giỏi. Kéo quay tới sự an toàn. Giúp quay. Very good job. Nhảy xuống hồ bơi. Chính xác. Take a dip. In a new pool. Very good job. Tầng hầm. Basement. Chính xác. Gầm gừ. Groans. Groans không phải grand các em ơi. Đấy, lại phát âm sai. Groans. Chính xác. Cái rìa là gì? Rìa. Chính xác. Các em biết làm sao không? Khi mà chị nói từ tiếng Việt mà các em suy nghĩ ra tiếng Anh vẫn còn phải mất hơn 1 giây, tức có nghĩa là chưa thuộc. Chị sẽ tính là chưa thuộc. Tại vì sao? Nếu mà các em truy xuất, cái não bộ truy xuất cái từ đó dài hơn 1 giây, tức có nghĩa là không thể nào sử dụng được trong speaking. Đúng không? Bởi vì trong speaking mình phản hồi ngay, không có thời gian để nghĩ. Nên là cái từ nào mà mất hơn 1 giây mà vẫn chưa nhớ ra thì phải đánh dấu vào vẫn chưa thuộc. Vẫn chưa thuộc. Nha. Alright. Tiếp tục nào. Không thể giải thích được. Unexplainable.
grown. Grown. Yes. Không có grown, không có g. Em không có đọc chữ g. Grown. N đâu? No, grow là gì? N đâu? Grown. No. Grown. Exactly. Yes. Yes. Take a dip in a new pool. Stay at the edge by her water. S là cái gì? Edge. Phải cho thật mạnh ra. Edge. Stay at the edge by Stay her at water. Yes. stay at the edge. Stay at the edge. Now to step. Grows. Safety. Basement. Safety. Basement. Take a dip in. Take a dip in. Take a dip in. A new pool. Không, Stay đọc at the nhanh em. eight. Stay at the eight. Stay at the eight. A new pool. A new pool. Take a dip in a new pool. Antique nhớ năm 2 em không có A A. dig. Antique. A dig. A dig. Ca đâu, chữ ca đâu, khờ mạnh ra. Antique. A dig. A dig. A dig. A dig. Antique. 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 As it turned out. As it turned out. As it turned out. As it turned Yes, out. as it turned out. Perfect. Ling, it's your turn. It's my turn. It's my turn. It's my turn. Everyone can show Good job. yourself in the last experience. You know about Yes. the trends you got related to the size. Actually, I'm not a good person. I'm not a really good Chưa person. gì, chưa gì, But chưa gì. people can Unexplainable. Phải xí I'm mạnh ra cho really chị. simple about what I'm learning. Yes. Simple about what I'm learning. And Perfect. say hello to my old friend. Yes. My old friend. My friends. Hi. As it turns out. Oh, sorry, as it turned out. Interest. Beautiful. Perfect. Yay. Play Rồi, còn một cụm cuối cùng thôi là mình sẽ xem clip nha. Đây. We turn around, have some ignorance of doing some things. Never mind. I don't need to show. I don't really want to show my destiny. I don't really want to show my destiny, but when you try Cái to đầu tiên là I can be held. Be in possession of. Be in possession of. Cẩn thận cho chị nha. Alright. Right, perfect. Thương. Lẹ cho chị. I'm a slowly person, really slow. Không nghe rồi, không nghe, bật mic rồi. Bật mic lên. Đấy, đúng rồi. Không, I must say that I was really slow. Không chờ em đọc một tờ. Torture. Perfect, yes, exactly. Khoan. You chưa gì. Arrest là tờ mà. Arrest. Very good job. Rồi, bây giờ chị che bảo nhá. Sở hữu. Very good job. Địa điểm tra tấn. Địa điểm tra tấn. Torture sound. Very good job. Nghe thở. Very good job. Giỏi nha, chữa lành. Heal nha, nhớ hết rồi. Check. Perfect. Rồi, bây giờ các em sẽ clip trên YouTube nha. Chị cho các em 5 phút xem clip trên YouTube và sau đó quay lại đây mỗi em kể lại câu chuyện cho chị. Of course, is my. Này không phải cái này không ta? Đây. Good night. It wasn't her mother's voice. Hey, I'm Sapphire. Want to hear something scary? This is a true
true story from a friend of mine who spent 3 months living in a haunted house. When Lauren was 4 years old, her dad got a new job in West Virginia. They bought a nice plot of land where they planned to build their house. It was going to be a while before they would be able to move in, and so they looked around for a house they could live in temporarily. They needed to find a place fast, and so they were excited to find one that was incredibly cheap. They pulled up to a large house made of old dark wood on Kenwood Place. The front yard had a tree from which a rickety old swing swayed in the wind. In the backyard was a pool. This house was built in the 1800s. It's got a lot of charm and history, so are you interested? The realtor said, shoving the contracts in front of them. They barely had a chance to look at the entire house, but Lauren's parents were so desperate to find a place that they weren't even taken aback by how insistent the realtor was. It is a really good deal, Lauren's mom said, and it'll only be temporary. Yes, we'll take it, Lauren's dad told her. Oh, thank God. Congratulations! From the moment they moved into the house, everyone in the family had an uneasy feeling, but because they were desperate, they chose to ignore it. Odd things happened every now and then, like showers turning on and off when no one was in the bathroom. Lights would turn back on after being turned off. Lauren's parents would accuse her of playing with the switches, but Lauren was much too short to reach them. They also kept hearing weird, muffled sounds, like groans and crying, all coming from the one room they hadn't had a chance to look at, the basement. It's probably just old pipes, her dad would say. A week had passed since they moved in, and they decided to celebrate by taking a dip in their new pool. Lauren couldn't swim, so she stayed at the edge, right by her mother. Then, the phone inside the house began to ring. Honey, can you keep an eye on Lauren? And no more than 1 second after she stepped out of the pool, she heard a loud splash. She turned around to find Lauren in the other end of the pool, sinking deeper and deeper under the water. Lauren's mother jumped back in and swam towards her daughter and pulled her out to safety. She has no idea how Lauren ended up on the opposite side of the pool in such a short amount of time. That wasn't the only time something unexplainable happened to Lauren. She never used to have trouble sleeping alone until she moved to that house. Some nights, before she went to bed, she would hear a woman say, "Good night," right as she turned off the lights, and it wasn't her mother's voice. The sounds from the basement continued until one day, her dad decided to go down there and investigate. He opened the door, turned on the lights, and screamed. Lauren and her mother came running, and her mother told her not to look, but of course she did. There, in the basement, was an antique electric chair. As it turns out, this house was used as a torture site in the 1800s, and many people suffered and lost their lives within these walls. Over the next 3 months, strange things continued to happen. Lauren's dad had a mysterious cut on his hand that wouldn't heal. Her mother almost suffocated from choking when she wasn't eating. They finally decided to sell the house and stay in a hotel until their new house was finished with construction. The day they left, Lauren saw a man waving goodbye to them on the front step. It wasn't until they moved out of that house that they learned that the previous owners also had similar things happen to them. And the man who bought the house after them was arrested for being in possession of torture weapons, which he swears didn't belong to him, but were part of the house. Whether or not the people who were killed in that house deserve to die, they've made it very clear that they don't want to be the only ones to suffer there. So, do you think those spirits were friendly or malevolent? Would you have stayed in that house as long as Lauren and her family did? Let me know in the comments. Oh, is that this Lauren one? and Kaiko for sharing this story with me. Like this video if it gave you the chills, and don't forget to subscribe to Snarls and check out our other video. Alright. Có ai hiểu câu chuyện không nhỉ? Guys, anybody understand the story? Have you guys finished yet? What is malevolent? Malevolent là thân thiện, là tốt bụng ấy, là lành, tốt bụng. Alright. Có em nào hiểu câu chuyện không nhỉ? Các em nào hiểu câu chuyện không? Lại không hiểu câu chuyện. Mary, giỏi quá Mary. Hình như không có tiếng Việt rồi, xin chia buồn không có dịch tiếng Việt. Chỉ có tiếng Anh thôi.
Kiểu nhưng kể lại khó vậy mới phải kể đó. Phải kể mọi người, phải luyện tập kể. Hôm nay học từ vựng đúng không? Về nhà tụi luyện tập kể. Còn ngữ pháp sai hoặc là nó lộn lung tung beng vẫn chả sao cả, chả cái vấn đề gì cả. Sai là chuyện đương nhiên. Bây giờ mình học là mình luyện vốn từ vựng và độ lưu loát trước. Rồi đến khi nào mà mình đi học, mình bắt đầu đi học thì chính là cái người hướng dẫn sẽ là cái người phải có trách nhiệm sửa cái phát âm cho mọi người. Đó. Nên là cứ phải luyện tập ở nhà, xem những câu chuyện như này rồi tự kể. Không biết là những bạn kia đã xem xong chưa? Nhỉ? It wasn't her mother's voice. Xem lại nè. I'm Sapphire. Want to hear something scary? Muốn nghe cái gì sợ không? This is a true story from a friend of mine who spent 3 months living in a haunted house. When Lauren was 4 years old, her dad got a new job in West Virginia. They bought a nice plot of land where they planned to build their house. It was going to be a while before they would be able to move in, and so they looked around for a house they could live in temporarily. They needed to find a place fast, and so they were excited to find one that was incredibly cheap. They pulled up to a large house made of old dark wood in Kenwood Place. The front yard had a tree from which a rickety old swing swayed in the wind. In the backyard was a pool. This house was built in the 1800s. It's got a lot of charm and history, so are you interested? The realtor said, shoving the contracts in front of them. They barely had a chance to look at the entire house, but Lauren's parents were so desperate to find a place that they weren't even taken aback by how insistent the realtor was. It is a really good deal, Lauren's mom said, and it'll only be temporary. Yes, we'll take it, Lauren's dad told her. Oh, thank God. Congratulations! From the moment they moved into the house, everyone in the family had an uneasy feeling. But because they were desperate, they chose to ignore it. Odd things happened every now and then, like showers turning on and off when no one was in the bathroom. Lights would turn back on after being turned off. Lauren's parents would accuse her of playing with the switches, but Lauren was much too short to reach them. They also kept hearing weird, muffled sounds, like groans and crying, all coming from the one room they hadn't had a chance to look at, the basement. It's probably just old pipes, her dad would say. A week had passed since they moved in, and they decided to celebrate by taking a dip in their new pool. Lauren couldn't swim, so she stayed at the edge, right by her mother. Then the phone inside the house began to ring. Honey, can you keep an eye on Lauren? And no more than 1 second after she stepped out of the pool, she heard a loud splash. She turned around to find Lauren in the other end of the pool, sinking deeper and deeper under the water. Lauren's mother jumped back in and swam towards her daughter and pulled her out to safety. She has no idea how Lauren ended up on the opposite side of the pool in such a short amount of time. That wasn't the only time something unexplainable happened to Lauren. She never used to have trouble sleeping alone until she moved to that house. Some nights, before she went to bed, she would hear a woman say, "Good night," right as she turned off the lights, and it wasn't her mother's voice. The sounds from the basement continued until one day, her dad decided to go down there and investigate. He opened the door, turned on the lights, and screamed. Lauren and her mother came running, and her mother told her not to look, but of course she did. There, in the basement, was an antique electric chair. As it turns out, this house was used as a torture site in the 1800s, and many people suffered and lost their lives within these walls. Over the next 3 months, strange things continued to happen. Lauren's dad had a mysterious cut on his hand that wouldn't heal. Her mother almost suffocated from choking when she wasn't eating. They finally decided to sell the house and stay in a hotel until their new house was finished with construction. The day they left, Lauren saw a man waving goodbye to them on the front steps. It wasn't until they moved out of that house that they learned that the previous owners also had similar things happen to them. And the man who bought the house after Đó. Thế là sau khi họ rời khỏi căn nhà, phát hiện ra là cái chủ cũ của căn nhà này cũng trải nghiệm những cái điều tương tự đó. Và cái người mà mua cái căn nhà này ngay sau họ was arrested for being in thì đã bị possession bắt. of a torture weapon. Thì đã bị bắt bởi cái tội là đã sở hữu những cái vũ khí hành hạ tra tấn. She swears didn't belong Mà cái điều đó anh ta thề là anh ta không có sở hữu chúng. to him, but were part of the house. Nhưng mà anh ta thề là những cái vật tra tấn nó không thuộc về anh ta mà là thuộc về một phần của ngôi nhà đó, là có sẵn ở trong ngôi nhà đó rồi. Whether or not the people who were killed in that house deserve to die, they've made it very clear that they don't want to be the only ones to suffer there.
So, do you think those spirits were... Yay! Hết câu chuyện. Flip the camera. Do you understand the story? Do you understand Please the practice story? speaking at home. Do you understand the story? Everybody? Practice speaking at home. Do you understand the Alright. story? Và Everybody? see you guys. I will tell a Để story. xem nào. Bây giờ chị có việc bận. Fish Chị fun. phải off cái livestream này. Tí nữa thì chị sẽ gọi lại cho các em vào lúc 6 giờ nhá. Bạn nào muốn học tiếp thì hãy